Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Anna Trần. Hôm nay Anna muốn chia sẻ với chúng ta cách nặn hoa hồng mà không cần đến lưu huỳnh với gel 4D. Hôm nay thì Anna sẽ chia sẻ với chúng ta về mẫu hoa hồng salon. Đối với mẫu hoa hồng salon này thì các bạn sẽ có hai lựa chọn. Lựa chọn thứ nhất là chúng ta sẽ làm trực tiếp trên móng của khách, hoặc là các bạn sẽ làm trên các vật thể cong khác có thể bẻ rời ra. Ví dụ như ống hút, hoặc là chúng ta dán cái băng keo lên đây rồi chúng ta mới làm. Sau đó chúng ta chỉ cần xé ra và để cái hoa hồng đó cất. Khi nào có khách đến thì chúng ta mới dán cho khách, tức là chúng ta làm sẵn đó. Còn ở đây thì Anna sẽ làm trực tiếp trên móng luôn. Ở đây Anna sử dụng đến một cái móng, sau đó sơn sẵn màu nền màu trắng 2 nước, sau đó sơn luôn lớp sơn bóng lên đây, hơ khô đi, tức là chúng ta sẽ hoàn tất lớp nền này. Rồi Anna sẽ làm cái hoa hồng salon này trực tiếp lên móng này. Ở đây thì các bạn sẽ có hai lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên là chúng ta sẽ đánh nhám nhẹ để cho cái phần bóng này nó nhám một chút xíu, để cái hoa hồng của chúng ta có chỗ đứng. Đối với các hoa nổi thì mọi người thường làm phương pháp đó. Còn ở đây cái hoa hồng của Anna khá to và gel của Anna khá bám nên Anna không đánh nhám luôn, mà để như thế xài trực tiếp luôn. Rồi tiếp theo đó thì các bạn sẽ chuẩn bị đến nhân vật chính của chúng ta, chính là gel 4D. Đây chính là một hũ gel 4D màu trắng dành cho các bạn nào chưa biết nè. Gel 4D thì bên trong nó như thế này, nó là dạng gel nhưng mà nó là dạng rất đặc của nó. Các bạn có thể tưởng tượng hình dung như là chúng ta có đất sét vậy đó. Thì khi chúng ta nặn thì không cần lưu huỳnh, cứ lấy cái này nặn. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ lấy cái màu trắng này, các bạn sẽ thao tác lần lượt làm cái nhụy hoa nha. Các bạn sẽ lấy một cái cây để chúng ta dít một ít ra như thế này nha. Các bạn muốn cái nhị to thì chúng ta dít cái cục này to, muốn nhị nhỏ thì dít cục nhỏ như thế này ha. Sau đó chúng ta cho ra tay nè, chúng ta cho ra tay rồi chúng ta vò nhẹ nó lại để nó tròn, chứ bây giờ nó rối tùm lum hết nha. Rồi mình cho nó tròn, cố định thành một cái hình dạng, được chưa? Vò nó nhẹ lại như vò đất sét vậy nè. Đó, vò nó tròn, nó tương đối như thế này rồi thì các bạn sẽ chuẩn bị cho nó một cái cọ silicone ha. Rồi chúng ta cho cái trái gel 4D này lên cái cọ silicone nè. Rồi cho cái trái này lên trên móng nơi mà mình muốn làm cái hoa hồng đó, được chưa? Cho nó lên như thế này, ngay cái vị trí mình muốn ha. Sau đó thì Anna sẽ chia sẻ với chúng ta sẽ chuẩn bị một ít bi nè, bi vàng ha. Rồi mình lấy cái này mình chấm lên bi, hoặc các bạn nào xiên đó thì lấy cái bi này nè lụm cho lên đây ha. Anna làm biếng thì Anna chấm vào đây luôn, chấm vào đây cho nó nhanh. Rồi chấm khắp nơi mà chúng ta có rồi thì các bạn sẽ chỉnh sửa một chút xíu nha. Đè mấy viên bi này xuống cho nó dính cứng với cái gel ha. Sau khi đã đè được những cái hạt bi này theo ý rồi, nó lún xuống một chút xíu để bám rồi, thì chúng ta cho đi hơ đèn để thật khô cái viên gel 4D màu trắng này. Sau khi hơ xong thì cái nhụy của Anna sẽ trông như thế này, gồm có một cục gel 4D nè và một ít bi trang trí ở phía trên. Ngoài việc sử dụng cách này thì các bạn sẽ có thể sử dụng thêm một số cách khác. Ví dụ như các bạn lấy một viên ngọc trai gắn lên đây, hoặc là một viên đá khối gắn lên đây, hoặc là bất kỳ cái gì đó các bạn thích để làm nhụy hoa chúng ta cho lên đây. Ở đây Anna chỉ làm một cách đơn giản nhất là như thế này. Rồi sau khi đã dính cứng như thế này là có cái nhụy thì chúng ta bắt đầu làm cánh lên nha. Đối với việc làm cánh thì Anna sẽ sử dụng đến gel 4D màu đỏ nha. Rồi chúng ta cũng sẽ lấy cái phần dít nè, chúng ta dít một cục ra. Cánh hoa tùy ý mình nè, ví dụ như các bạn muốn làm cánh to thì chúng ta dít cái cục này to, cánh nhỏ thì chúng ta dít cái cục nhỏ. Rồi chúng ta cũng sẽ cho lên tay, chúng ta vò cho nó tròn cố định lại, chứ để nó méo mó lung tung ha. Như thế này, vò tròn cố định lại rồi thì các bạn chú ý nè, các bạn sẽ lấy một cái cọ silicone, cho cái cục tròn này lên cọ silicone như thế này. Rồi các bạn lưu ý bước này của Anna nha. Các bạn sẽ sử dụng đến một tờ giấy nè, giấy này là giấy vệ sinh đó. Mình lau cái tay của mình cái đã. Lau chi lau để cho cái phần gel nãy giờ mình dò nó không còn dính trên cái tay của mình nữa nha. Tức là tay sạch đó, lấy tay sạch. Tại vì khi mà cái tay của mình dính gel thì khi mình dò thì nó sẽ bị rít nha. Lưu ý cho Anna cái bí quyết nhỏ này là chúng ta chùi sạch tay chúng ta đi. Rồi các bạn lưu ý nè, chúng ta bóp nhẹ, bóp cái này một chút xíu, được chưa? Là nó ra một cái cánh. Các bạn ví dụ như chúng ta muốn một cái cánh nó to thì chúng ta bóp nhiều hơn, bóp nhẹ lại là cái gel nó sẽ bẹt ra theo ý của mình ha. Anna sẽ chỉnh sửa lại một chút xíu như thế này. Đây chúng ta đã có một cái cánh nè, chỉ cần bóp một cái thôi là ra cánh rất là nhanh ha. Rồi để có thể lấy cái cánh này ra khỏi cái cọ gel 4D này rồi thì các bạn sẽ lấy ngón tay nha. Chúng ta xoay nhẹ cọ gel 4D nè, xoay nhẹ nè, nó rớt ra, mình quay nhẹ cái cọ một cái là nó sẽ rớt ra và nó để trên cái ngón tay của mình. Sau khi nó đã ở trên ngón tay rồi thì các bạn sẽ lấy một cái hũ nhỏ này, có thể đựng nước nha. Các bạn sẽ lấy một chai nước tán gel nè, cho một ít vào hũ ha. Sau đó các bạn sẽ chuẩn bị đến một cái cọ tán gel nha. Chúng ta sẽ thấm một ít nước lên cọ nè, thấm một ít nước rồi tán ra bớt mặt phẳng để chúng ta lấy ẩm thôi, chứ các bạn đừng có lấy quá nhiều nước nha. Các bạn sẽ lấy cái lá này lên như thế này. Đây là cái lá đã nằm trên cọ ha. Rồi mình lại lấy lại cái phần hồi nãy chúng ta có nhụy nè, chúng ta lại cho cái cánh này lên phần nhụy.
được chưa? Rồi Anna sẽ tán đè cho nó cái phần nhụy này nó ôm sát nhau ha. Cái cánh chúng ta mới tán màu đỏ nó ôm sát cái phần trái ở trong màu cái nhụy của chúng ta. Rồi sau khi đã ôm sát như thế này rồi thì Anna sẽ bẻ nó xuống một xíu nè, bẻ cái phần đầu của nó dính vào trong một chút. Rồi chúng ta đã có một cánh nhỏ ôm cái nhụy rồi thì chúng ta sẽ thao tác thêm 2 cánh nữa, tức là cánh ở đây để làm ra 3 góc 3 cánh ha. Ôm cái cục tròn này lại để tạo ra nhị hoa. Anna sẽ thao tác lại một cánh nữa cho mình xem nha. Các bạn sẽ lấy nè, lấy vừa đủ mà thôi ha. Sau đó cho ra tay nè, sau đó vò cái cục này tròn. Tiếp đó thì lấy cái cọ silicon nè, cho cái cục tròn này lên cọ silicon nè. Rồi chùi cái tay cho sạch ha, cho nó sạch, đừng có dính treo nữa ha, cho khô cho sạch. Sau đó mình bóp nhẹ nè, đó, ra cánh hoa ha, được chưa? Rồi mình lăn cái phần cọ này ra tay để cánh hoa nó rời ra khỏi cọ. Tiếp đến thì lấy cọ tán nha, nhúng một ít nước tán treo nè, ẩm thôi, đừng lấy quá ướt. Cho cái hoa này lên đây, lấy cái hoa của chúng ta dán cái cánh lên đây, được chưa? Rồi ôm cái cánh này sát vào trong cái nhị của mình. Rồi sau khi ôm xong rồi thì lấy cái cọ nè, đẩy cái đầu nó xuống một xíu như thế này để nó ôm vô, bọc cái trái ở trong lại. Rồi tiếp tục thao tác thêm một cánh bên đây nữa nha. Tán nó xuống, ôm lấy cái phần bên trong, sau đó bẻ gập cái đầu nó một chút xíu cho nó ấp bên trong ha. Các bạn thấy chưa? Vậy là mình đã có phần bên trong của cái hoa hồng nha. Chúng ta sẽ cho đi hơ đèn để cố định cái phần treo bóng đèn màu đỏ này. Sau khi hơ đèn xong, cái phần cánh ôm nhụy này của chúng ta đã cứng như thế này rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu cho các cánh nở xòe ra. Anna sẽ lựa chọn đến màu treo bóng đèn hồng đậm ha. Thì Anna cũng sẽ lấy ra để làm cánh xòe nè. Các bạn muốn lấy màu nào thì lấy nha. Đối với phần cánh xòe này Anna sẽ lấy cho nó to hơn cái phần màu đỏ một chút xíu. Tức là hồi nãy Anna lấy cái cánh màu đỏ này nè, một cục bao nhiêu to thì bây giờ Anna lấy màu hồng to hơn một chút xíu. Rồi cũng y chang như thao tác làm cánh màu đỏ nha. Mình cho lên tay rồi mình xoay nó nặng nó cho nó vò cho nó tròn đôi ít lại. Rồi sau đó chúng ta lấy cọ silicon, cho lên cọ silicon nè, chùi cái bên tay này cho nó sạch cái ngón tay đã, đừng có dính treo nữa ha. Rồi chúng ta chỉ cần thao tác bóp một bóp như thế này là có cánh hoa. Các bạn thấy chưa? Với cái cánh hoa nó chỉ cần bóp một bóp thôi. Rồi sau đó thì chúng ta cho lên ngón tay nè. Rồi lại lấy cái cọ tán của chúng ta ha, dựng cái cánh hoa này lên nè. Rồi sau đó chúng ta cho lên cái hoa. Rồi chúng ta lại đè nó vào, tán nó vào đó, tán cho nó ôm vào cái nhụy ha. Rồi ấp một chút xíu nha, cho nó sắp nở ha, như thế này. Rồi Anna sẽ thực hiện lại một cánh ở bên đây nữa nha. Rồi phần cánh này Anna sẽ cho cái treo 4D nhiều hơn cái cánh hồng hồi nãy Anna mới lấy nha. Tức là mỗi cái cánh thì nó sẽ nở ra hơn một xíu, thì cái phần treo 4D này nó cũng phải to hơn một xíu nha. Rồi vẫn sẽ cho nó lên cọ silicon nè, chùi cái ngón tay một cái, rồi bóp cho nó một cái ha, như thế này. Đó là ra cánh hoa. Rồi cho nó lên ngón tay nè, lấy cái cọ tán của mình nha, cho nó lên cọ tán. Rồi từ cái cọ tán này mình mới cho nó lên cái móng. Sau khi cho lên móng rồi thì mình bắt đầu cho nó hơi nở ra. Các bạn có thể thấy được nè, mỗi lúc Anna sẽ cho nó mỗi nở hơn. Ví dụ như cánh màu đỏ này nè, Anna sẽ gập nó lại để cho nó ôm lấy cái bên trong. Nhưng đối với cánh màu hồng này Anna gập lại ít hơn nè. Còn đối với cánh màu hồng này Anna lại dựng nó lên, ít gập lại, càng ngày nó sẽ càng bung ra như thế này ha. Anna sẽ làm thêm một cái nữa nha. Phần này Anna cũng sẽ làm lấy cái cục treo 4D nó to hơn cái cánh trước một xíu nè, cũng sẽ vò rồi làm cánh lại nha. Rất là đơn giản, chỉ với một cú bóp thôi nha. Như thế này, bóp nó một cái ha. Nếu mà nó chưa đủ to thì mình bóp thêm một cái nữa ha. Như thế này, cho nó lên tay. Rất là đơn giản nha. Rồi lấy cọ nè, hứng nó lên cái cọ. Đó, rồi từ cái cọ này mình mới đắp nó lên cái móng.
các bạn lưu ý cho Ana một điều rất là quan trọng nè. Cánh tiếp theo này nó sẽ chồng lên cánh này một chút xíu, tầm 10 cho đến 20% là tùy độ khít của cánh. Ví dụ như các bạn muốn cái hoa của mình cánh của nó khít nhau thì các bạn chồng cái này lên khít nhau hơn, tức là nó giao nhau nhiều hơn, cánh sau nó chồng lên cánh trước nhiều hơn. Còn nếu các bạn làm biếng muốn cái hoa của chúng ta cánh ít thôi, làm biếng làm nhiều cánh thì mình có thể chồng lên nhiều hơn để cái hoa của mình cánh thưa hơn nhưng mà lại tiết kiệm thời gian làm cánh hơn. Rồi ở đây Ana sẽ bẻ nó ra một xíu nè. Đây. Rồi các bạn có thể thấy được nè, từ bên màu đỏ thì Ana lại gập nó vô. Cái hồng này Ana lại gập nó ít hơn. Hồng này Ana lại gập vào, cuộn vào ít hơn. Hồng này Ana dựng đứng cái cánh hẳn. Cánh bên đây Ana sẽ tiếp tục cho nó từ từ nó búp, nó xòe ra. Cánh bên trong thì nó lại nhỏ hơn những cánh lần lượt ra ngoài. Càng ngày khi chúng ta đắp lên thì chúng ta lại càng ngày cho nó càng xòe ra nữa. Ha, đó là cách chúng ta làm hoa hồng nha. Ana sẽ làm thêm một cánh nữa. Chúng ta cũng sẽ cho tre 4D nhiều hơn một xíu. Mỗi lần các bạn cho nhiều hơn 10% thôi ha. Như thế này. Rồi vò cho nó tròn nè. Tiếp tục cho lên cọ tre 4D. Tiếp tục chùi cái ngón tay cho nó sạch một xíu. Rồi bóp nó một cái. Được chưa? Chưa to, bóp thêm một cái nữa. Đây. Cho nó lên cái tay. Rồi lấy cọ tán cho nó lên cái hoa của chúng ta là thôi. Rồi cho nó lên cái hoa nè. Rồi Ana sẽ cho nó hơi nở ra, hơi ưỡn ra. Đây. Tức là chúng ta sẽ làm mỗi cánh nó mỗi to, mà mỗi cánh nó mỗi xòe ra. Rồi sau khi xong cái cánh thứ tư này màu hồng rồi thì các bạn sẽ thấy được là chúng ta đã bao quanh cái hoa bằng cái loạt cánh màu hồng. Các bạn sẽ cho đi hơ đèn 4 cái cánh màu hồng này. Sau khi hơ đèn khô thì móng của chúng ta sẽ trông như thế này. Đối với bước này các bạn đã có thể hoàn tất được nhị hoa và từng cánh giữa. Ở đây các bạn sẽ có hai lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên là tiếp tục tạo cánh, tức là chúng ta lại tiếp tục sử dụng cái tre 4D này, mỗi lần lấy lớn hơn 10% với nhau và tiếp tục tạo cánh, bóp cánh, rồi sau đó chúng ta lại dán lên như 4 cái cánh này, mỗi lần mỗi nở ra, mỗi lần mỗi bung ra cánh ra hơn. Còn đối với cách thứ hai là các bạn sẽ kết cánh. Kết cánh tức là chúng ta sẽ tạo vòng ngoài cùng cho cái hoa rồi thôi. Dù các bạn lựa chọn bước 1 hay là bước 2 thì các bạn cũng phải làm bước 2. Tức là khi chúng ta lựa chọn là làm thêm các tầng cánh nữa thì cái hoa của chúng ta nó chỉ nở to hơn và nhiều cánh hơn mà thôi. Đến khi các bạn không muốn làm độ to nữa thì các bạn cũng sẽ phải làm bước 2 là bước kết cánh. Tức là cái bước kết cánh là phần ở ngoài cùng, trước sau gì các bạn cũng phải làm. Vì bài này là Ana hướng dẫn cho chúng ta cách làm hoa hồng sa lông không quá 20 cánh. Ở đây các bạn có thể thấy được Ana đã làm được tới 7 cánh rồi. Thì Ana sẽ sử dụng thao tác kết cánh luôn mà không làm nó to hơn nữa. Vì thế các bạn nào muốn cho nó nhiều cánh thì cứ tiếp tục làm các thao tác như 4 cánh màu hồng này, tiếp tục cho nó nở to ra, sau đó mới làm bước 2 như sau. Ana vẫn sẽ sử dụng đến gel 4D màu hồng này. Rồi Ana sẽ lấy một phần gel nha. Phần gel này của Ana lấy sẽ là phần gel lớn hơn cái cánh thứ tư này, tức là mình lấy nhiều gel hơn nè. Và Ana sẽ lấy cho nó lớn nhất so với tất cả những cái cánh trên cái hoa này. Ok ha. Thí dụ như sau, Ana sẽ lấy một phần như thế này, vò tròn nó ra. Dĩ nhiên là nó sẽ nhiều hơn cái cánh thứ tư này. Được chưa? Vò nó ra một xíu nè. Rồi cho nó lên cọ silicone. Tiếp tục thao tác như ban nãy, chùi sạch tay. Chúng ta sẽ bắt đầu bóp nha. Rồi chúng ta bóp như thế này. Đối với những cánh to thì có thể các bạn bóp một lần cái cánh của nó còn nhỏ thì chúng ta bóp thêm lần nữa ha. Chỗ nào dài chúng ta bóp nó một cái cho nó mỏng ra. Rồi mình vuốt vuốt cho nó cao lên hoặc là tạo hình nó vừa ý mình nè. Như thế này. Ra cái cánh vừa ý chưa? Cánh vừa ý thì chúng ta mới cho lên hoa nha. Rồi sau khi bóp xong là hoa cánh của chúng ta như thế này, to ra rồi thì tiếp tục thao tác lại là lấy nó ra khỏi cọ nè. Lấy cọ tán ha. Cho nó lên cọ tán ha. Sau đó từ cái cọ tán này mới cho nó lên móng. Như thế này. Đối với cánh kết đầu tiên này các bạn sẽ bẻ nó ra, ngửa ra thật nhiều. Cái hoa các bạn muốn xòe bao nhiêu là cái cánh kết này các bạn phải bẻ ra xòe bấy nhiêu nha. Như thế này. Mình chỉ cần lật ngược nó ra. Các bạn có thể trông thấy như thế này nha. Lật ngược nó ra, xòe nó ra. Rồi đừng quên là phải tém cái đít nó lại, tém cái góc nó lại, tém cái góc nó lại ha. Tém cái góc nó ôm vào cái hoa đó. Như thế này. Cánh thì nó ngựa, còn cái góc thì nó ôm vào hoa. Đây là cánh kết đầu tiên của chúng ta. Chúng ta sẽ cho 5 cái hoặc 6 cái là tùy ý mình ha. 1 cái, 2 cái, 3 cái, 4 cái rồi 5 cái. Tùy ý mình xoay hoành 5 cái, 6 cái, 7 cái hay 10 cái nha. Ở đây Ana sẽ làm 5 cái.
Rồi chúng ta sẽ thao tác cánh kế tiếp nè. Cánh kế tiếp thì các bạn lưu ý cho Anna, cánh kế tiếp và 4 cánh như nhau nữa là sẽ ít treo hơn cái phần cánh này 10%. Rồi, tức là hồi nãy mình lấy cái cục nào bự bao nhiêu không cần biết. Cái bây giờ thì mình lấy ít hơn 10%. Thì nếu các bạn không làm giống như của Anna chia sẻ theo kiểu phần trăm để cho mình dễ biết, thì các bạn có thể làm theo quán tính của chúng ta, hoặc là lớn nhỏ một chút cũng không sao. Được chưa? Ở đây Anna chia theo kiểu 10% hay 20% như thế nào đó là để các bạn có thể tưởng tượng được ra là nó to hơn bao nhiêu hoặc nhỏ hơn bao nhiêu. Không nhất định phải làm y chang như cái của Anna nói, mà tùy ý chúng ta thôi ha. Rồi, các bạn cũng sẽ bóp nó ra cái cánh to nha. Bóp vài lần là nó sẽ to thôi ha. Rồi, sau khi đã bóp được cái cánh to rồi thì mình cũng sẽ cho ra nè. Dán nó lên nha, cũng giống như hồi nãy Anna chia sẻ ha. Cánh này chồng lên cánh kia là 10%. Rồi chúng ta cũng sẽ bẻ ngửa nó ra nè. Đây, như thế này. Các bạn có thể tưởng tượng thêm 3 cái nữa là chúng ta có hoa hồng nha. Rồi tiếp tục thao tác một cánh thứ 3 ở bên đây, độ lớn bằng cái cánh này, chứ không phải bằng cánh này nha, độ lớn bằng cánh này. Rồi, lấy thêm treo nha. Rồi, cánh thứ 4 của chúng ta đã xong nè. Chúng ta sẽ cho lên tay. Cho cánh thứ 4 này lên móng nha. Cánh thứ 4 nè, áp vào đây. Bẻ nó cong ra. Đó. Sau khi xong cánh thứ 4 là các bạn sẽ thấy được hoa của chúng ta xòe tròn ra ngoài hết ha. Chúng ta sẽ chỉnh sửa lại. Ví dụ như cái hoa cánh nào mà chúng ta muốn cho nó gấp vô để tạo độ uyển chuyển thì chúng ta gấp nó vô ha. Rồi sau khi gắn xong cánh thứ 5 thì hoa của chúng ta đã hoàn tất như thế này rồi. Các bạn sẽ cho đi hơ đèn cho thật khô cái hoa của chúng ta. Sau khi hơ đèn khô thì màu móng của chúng ta đã chắc chắn như thế này rồi. Các bạn có thể thấy được chỉ với vài thao tác sử dụng tre 4D như là bóp và sắp xếp cánh thì các bạn đã có thể làm được một cái hoa hồng như thế này rồi. Phần tiếp theo thì Anna sẽ trang trí đơn giản như là Anna sẽ cho một ít keo lên nè. Chúng ta sẽ cho một ít đá lên phần trống nha. Hoặc là đối với các bạn nào mà chúng ta làm sẵn cho khách chứ không phải là sử dụng liền thì các bạn chỉ cần đem đi cất, khi nào mà khách đến cần có nhu cầu sử dụng thì chúng ta mới lấy ra và dán lên cho khách là xong. Rồi cho một viên đá lên nè. Rồi sau khi đính xong họa tiết thì móng của chúng ta đã hoàn tất. Cái hoa hồng này là hoa hồng salon chưa tới 20 cánh. Ngoài việc sử dụng cách của Anna chia sẻ để làm cái hoa hồng nhỏ này, các bạn có thể làm cái hoa hồng lớn hơn. Như là sau khi Anna làm xong cái bước nhụy này, Anna lại tạo ra nhiều cái cánh dựa hơn. Bao nhiêu cánh dựa là tùy theo sở thích của Anna. Sau đó Anna sử dụng các cánh kết như thế này là kết xong một cái hoa vòng tròn. Bên đây thì Anna cũng thao tác tương tự. Ngoài ra thì Anna đổi cái màu chút xíu cho nó nhìn khác đi. Vậy là Anna vừa mới chia sẻ xong cho chúng ta cách để có thể sử dụng gel 4D làm hoa hồng salon vô cùng đơn giản chỉ với vài thao tác bóp và dít gel. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Anna. Nếu các bạn thấy video bổ ích, đừng quên nhấn like cho Anna và nhớ hãy nhấn đăng ký kênh để theo dõi các video tiếp theo của Anna về nail. Xin chào và hẹn gặp lại.